Bạn nghĩ rằng hệ mặt trời chỉ có duy nhất một trái đất. Sự thật hoàn toàn ngược lại. Các nhà thiên văn học đã phát hiện ra rằng vào khoảng 4,3 tỷ năm trước, hệ mặt trời của chúng ta từng có ít nhất 3 hành tinh giống hệt trái đất. Chúng lần lượt là Theia, Hỏa tinh và trái đất nguyên thủy. Có người sẽ thắc mắc, chẳng phải Hỏa tinh chỉ là một hành tinh sa mạc thôi sao? Làm sao có thể gọi là trái đất được? Còn Theia là gì? Nghe thật lạ lẫm đúng không? Theia được các nhà khoa học gọi là hành tinh tiền thân của trái đất. Nó ra đời vào 4,5 tỷ năm trước và cùng trái đất nguyên thủy xoay quanh mặt trời. Đây từng là hai hành tinh đá đẹp nhất trong giai đoạn sơ khai của hệ mặt trời. Dựa theo mô phỏng suy diễn của NASA và phân tích mẫu vật mặt trăng, kích thước của Theia tương đương với Hỏa tinh. Bán kính khoảng 3.000 cây số, bằng một nửa bán kính trái đất. Nó cũng nằm ở vùng có thể cư trú của hệ mặt trời. Bên trong có đá rắn, bề mặt thậm chí có khả năng tồn tại nước lỏng. Nếu như nó không biến mất, có lẽ bây giờ nó cũng sẽ là một hành tinh nuôi dưỡng sự sống. Nhưng chớ trêu thay, sự hỗn loạn thời kỳ đầu của hệ mặt trời đã định đoạt bi kịch của nó. "4,5 tỷ năm trước, hệ mặt trời vừa hình thành không lâu, quỹ đạo các hành tinh còn chưa ổn định. Vô số tiểu hành tinh, sao chổi ở trong hệ mặt trời di chuyển hỗn loạn, giống như một chiến trường đất đá vậy. Theia vì bị lệch quỹ đạo nên đã dần dần tiến sát về phía trái đất nguyên thủy. Cuối cùng, với góc nghiêng khoảng 45 độ và vận tốc chưa tới 4 cây số trên giây, một cú va chạm trực diện đã xảy ra. Đây là vụ va chạm thảm khốc nhất trong lịch sử hệ mặt trời mà giới khoa học gọi là sự kiện đại va chạm. Uy lực của nó tương đương với 10 mũ 23 tấn thuốc nổ TNT phát nổ cùng lúc, lớn hơn tổng sức mạnh của tất cả vũ khí hạt nhân trong lịch sử nhân loại, mà nhân lên 100.000 tỷ lần. Va chạm xảy ra khoảnh khắc, Theia trực tiếp bị đâm cho tan xương nát thịt. Một phần mảnh vỡ chìm vào sâu trong lớp manti trái đất nguyên thủy và cùng trái đất dung hợp thành một thể. Một phần mảnh vỡ khác thì bị bắn ra trên quỹ đạo quanh trái đất, dưới tác dụng của lực hấp dẫn, từ từ ngưng tụ, làm lạnh, cuối cùng hình thành nên mặt trăng mà chúng ta nhìn thấy bây giờ. Thứ hai chính là Hỏa tinh. 4 tỷ năm trước, Hỏa tinh thực ra là một hành tinh xanh cực kỳ tương đồng với trái đất, là hành tinh có hy vọng nuôi dưỡng sự sống nhất trong hệ mặt trời, thậm chí còn dễ cư trú hơn cả trái đất. 4 tỷ năm trước, Hỏa tinh có tầng khí quyển dày. Trong không khí chứa lượng lớn khí carbonic và oxy, có thể hình thành hiệu ứng nhà kính để nhiệt độ bề mặt Hỏa tinh duy trì ở mức từ 0 đến 100 độ C, vừa vặn có thể dung nạp sự tồn tại của nước lỏng. Hỏa tinh thời đó, bề mặt có đại dương rộng lớn, những con sông uốn lượn, những dãy núi nhấp nhô, thậm chí có thể có hồ và đồng bằng châu thổ. Bề mặt Hỏa tinh đến nay vẫn còn lưu giữ những lòng sông khô cạn, lòng hồ và địa hình châu thổ. Đây đều là bằng chứng thép cho việc nước lỏng từng tồn tại. Các nhà khoa học suy đoán nước lỏng trên Hỏa tinh có thể đã duy trì gần 1 tỷ năm. Khoảng thời gian này đủ cho sự ra đời và tiến hóa của sự sống đơn giản. Nhưng tại sao một Hỏa tinh tràn đầy sức sống như vậy cuối cùng lại biến thành một bãi sa mạc hoang vu? Đó là bởi lõi của nó quá nhỏ, trong khi lõi của trái đất là hợp kim sắt niken nóng chảy, luôn luôn không ngừng xoay chuyển, từ đó tạo ra một từ trường mạnh mẽ bảo vệ tầng khí quyển trái đất. Trong khi đó, thể tích lõi của Hỏa tinh chỉ bằng 1/3 trái đất. Khoảng 3 tỷ năm trước, lõi Hỏa tinh đã nguội lạnh hoàn toàn và ngừng quay, kéo theo đó là sự biến mất của từ trường hành tinh. Không còn từ trường bảo vệ, dấu mặt trời giống như một lưỡi dao sắc lẹm, đâm xuyên thẳng vào khí quyển Hỏa tinh, không ngừng bóc tách các phân tử khí. Tàu thăm dò Maven của NASA phát hiện ra rằng mỗi năm, gió mặt trời đánh cắp khoảng 100.000 tấn khí quyển của Hỏa tinh. Sau hàng tỷ năm xói mòn, tầng khí quyển trở nên cực kỳ mỏng manh, độ dày hiện nay chỉ bằng 1% so với trái đất. Khi khí quyển biến mất, nhiệt độ bề mặt giảm mạnh, thấp nhất có thể tới âm 150 độ C, cao nhất cũng chỉ 20 độ C. Nước lỏng không thể tồn tại ổn định, hoặc bị đóng băng dưới các tảng băng ở hai cực, hoặc bị bốc hơi, ion hóa rồi thoát ra ngoài vũ trụ theo các đường sức từ. Không có khí quyển che chở, bức xạ mặt trời và tia vũ trụ có thể chiếu thẳng xuống bề mặt. Ngay cả những sự sống đơn giản nhất cũng sẽ bị tiêu diệt ngay tức khắc. Có thể nói, Hỏa tinh từng là một hành tinh đầy hy vọng, chỉ vì những khiếm khuyết bẩm sinh cộng với sự xói mòn tàn nhẫn của mặt trời mà cuối cùng trở thành một vùng đất hoang tàn.
Sự tồn tại của trái đất chúng ta không chỉ là may mắn, mà là một hành trình đầy dẫy hiểm nguy. Nó đã vượt qua vô số thảm họa vũ trụ mới có thể duy trì đến tận hôm nay. May mắn đầu tiên là sự bảo vệ của Mộc Tinh. Mộc Tinh là hành tinh lớn nhất hệ mặt trời, khối lượng gấp 318 lần trái đất, lực hấp dẫn cực mạnh. Nó giống như người quét dọn của hệ mặt trời, thu hút phần lớn các tiểu hành tinh và sao chổi. Nếu không có sức hút của Mộc Tinh, những vật thể này rất có thể sẽ đâm vào trái đất, mang đến thảm họa diệt vong. Ví dụ điển hình nhất là 65 triệu năm trước, một tiểu hành tinh đường kính 10 cây số đã đâm vào trái đất, khiến khủng long tuyệt chủng. Nếu không có Mộc Tinh ngăn chặn, những vụ va chạm như vậy có thể xảy ra thường xuyên hơn nhiều. Mộc Tinh giống như một người anh cả, luôn âm thầm bảo vệ trái đất, che chắn hầu hết các loại đạn từ vũ trụ. Hơn nữa, lõi trái đất luôn không ngừng xoay tròn, từ trường cũng luôn tự phục hồi. Ngay cả khi trái đất từng bị tiểu hành tinh va chạm, làm từ trường yếu đi tạm thời, nó vẫn có thể tăng cường lại từ trường thông qua sự quay của lõi để bảo vệ khí quyển. Còn hỏa tinh, vì lõi đã nguội lạnh nên mất đi khả năng tự phục hồi. Một khi từ trường biến mất thì không bao giờ khôi phục lại được. Như đã nói ở trên, mặt trăng là tàn tích của thầy A. Sự tồn tại của nó không chỉ ổn định quỹ đạo quay của trái đất mà còn điều hòa thủy triều, thúc đẩy chuyển động mảng kiến tạo. Kiến tạo mảng giúp giải phóng nhiệt lượng bên trong trái đất, tạo ra núi lửa phun trào. Núi lửa lại giải phóng lượng lớn carbonic để duy trì hiệu ứng nhà kính, giữ cho nhiệt độ trái đất ổn định. Nếu không có mặt trăng, kiến tạo mảng có thể ngừng lại, hiệu ứng nhà kính biến mất, trái đất sẽ ngày càng lạnh hơn, nước lỏng bị đóng băng hoàn toàn và sự sống không thể tiếp diễn. Vì vậy, sự sống sót của trái đất chưa bao giờ là ngẫu nhiên. Đó là sự hy sinh của thầy A, sự bảo vệ của Mộc Tinh, sự ổn định của mặt trăng, cộng với nỗ lực của chính trái đất đã cùng nhau tạo nên một kỳ tích trong vũ trụ. Có lẽ trong vũ trụ có rất nhiều hệ sao giống như hệ mặt trời và có nhiều hành tinh đá giống như ba trái đất. Nhưng để hội tụ đủ mọi sự may mắn, để nuôi dưỡng sự sống như trái đất thì có lẽ chỉ đếm trên đầu ngón tay. Các nhà khoa học thông qua kính viễn vọng Webb và Kepler đã phát hiện ra vô số hành tinh giống trái đất. Có cái nằm trong vùng ở được, có cái có bề mặt rắn, thậm chí có cái có nước lỏng, nhưng phần lớn chúng đều không có sự bảo vệ như trái đất, không có sự hy sinh như thầy A, và cuối cùng đều trở thành những hành tinh hoang vu lạnh giá, mãi mãi không có hy vọng về sự sống. Cảm ơn đã lắng nghe.